dạ dày. Tình nồng thắm xuyên qua bao mái tranh, ngọt ngào sông hương vương mai tóc xanh. Những tình mặn mà là những tình đơn sơ, quê tôi vẫn đẹp đẹp mấy tình ngây thơ. Chiều làng quê say sưa trong tiếng ca, người làng quê yêu bông lúa thiết tha. Những mẹ già ngồi trong trẻ đùa xóm dưới, run run môi cười như thổ còn đôi mươi. Em ơi thấy chưa, người ta có đôi có cặp rồi. Để quên Em mới qua ngõ qua trên sông con đò. khoan hừ khoan hò, em về chăm lo việc nhà khóc lúa vun vươn cả liếp Đúng xưa. rồi, em mới quan hò quan lúa chín tô mồ hôi. Khoan hừ khoan hò tới mùa đơm bông, khơi ngàn lối sông gặt nhanh ta gánh về. Chiều tàn rơi trên đê nghe tiếng ai, hẹn hò nhau vui duyên thăm gái trai. Tiếng hò chơi vơi khi trăng nhà lá lơi, đêm quê rộn ràng bao tiếng chảy buông lơi. Hàng dừa cao im mơ soi bóng sông, một ngày mai say sưa những ước mong. Gái miền sông hương hẹn trai miền Cửu Long, Hai ta ước thề xây thắm tình duyên quê. gái miền sông hương hẹn trai miền Cửu Long. Hai ta ước thề xây thắm tình duyên quê. Đúng rồi em ơi, chỉ có hai ta thôi nghe. Bởi vì bên kia người ta cũng có người kia rồi. Dạ mà bên kia có vẻ là hơi nhiệt tình hơn bên đây đó. Bởi vì bên kia không có hát được đó. Bên kia nhảy nhiệt tình luôn em ơi. Trời ơi, hồi hộp muốn rớt nhịp luôn vậy đó. Trời ơi, Rớt hồn xoàn luôn, rớt hồn xoàn luôn chứ đâu có đâu rớt nhịp. Trời ơi, hồi hộp muốn rớt nhịp luôn vậy đó. trời ơi, Rớt hồn xoàn luôn Trời chứ ơi. đâu có đâu rớt nhịp. người ta thì rớt nhịp, còn bên đây người ta rớt hột bẹt. Nói chung là mỗi người có một thế mạnh. Bên kia người ta có nhan sắc đúng Dạ. không? Người ta có những cái vũ điệu bất chấp, muốn nhảy sao nhảy Muốn nhảy sao nhảy. đó. Nói chung rằng là không nhảy đẹp thì mình nhảy độc anh. Không Đúng. đẹp thì mình phải đọc đúng không? Còn bên đây mình cũng có nhan sắc, mình có âm nhạc nữa. Dạ. Cho nên là mỗi người mình sẽ cộng hưởng với nhau, mình mang đến một cái gì đó nó tuyệt vời cho cái miền quê của mình được không? Dạ. Rồi bây giờ xin mời ba anh em chúng ta hãy về vị trí của mình ở ngoài kia, sang trọng ngồi đến đó để tiếp tục chương trình. Dạ thưa quý vị, tiết mục vừa rồi, tiết mục mà chúng tôi có một cái sự ngẫu hứng nhẹ nhẹ ở trong đó để mở đầu cho chương trình hôm nay, chương trình Hát Mãi Ước Mơ mùa thứ 4. Thưa quý vị khán giả, chương trình Hát Mãi Ước Mơ là một chương trình ca nhạc mang tính nhân văn, và chính vì những cái yếu tố đó, những ý nghĩa đó mà chương trình Hát Mãi Ước Mơ trong suốt 3 mùa vừa qua đã được rất nhiều sự yêu thương từ phía quý vị khán giả, và đó cũng là cái động lực để cho những người thực hiện chương trình chúng tôi mang đến tiếp cho quý vị một mùa mới của Hát Mãi Ước Mơ. Là bởi vì khi đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ, chúng ta sẽ có cơ hội chia sẻ những câu chuyện của những hoàn cảnh có nhiều khó khăn trong cuộc sống mà đôi khi họ chưa có cơ hội để kể câu chuyện của mình cho tất cả mọi người nghe, thì sẽ có những người giúp họ làm việc ấy. Đến đây bằng giọng hát của mình kể câu chuyện, và chúng ta sẽ có thể lan tỏa cái tinh thần yêu thương, san sẻ, giúp đỡ lẫn nhau. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty cổ phần Điền Quân Group thực hiện. Xin được giới thiệu vị giám khảo chính đầu tiên, đó chính là danh ca Ngọc Sơn.
Và người bạn diễn cùng với đại nghĩa duyên dáng xinh đẹp đó chính là giám khảo Võ Hạ Trâm. Và một cô em gái rất là dễ thương của đại nghĩa. Mặc dù là cổ không có tự tin với cái giọng hát của mình, nhưng với những bước nhảy thần sầu của cổ cũng như là với cái cá tính vui vẻ, dễ gần và một cái trái tim yêu thương, thì đại nghĩa tin chắc rằng cô ấy rất phù hợp để ngồi vào vị trí giám khảo khách mời ngày hôm nay. Diễn viên Lý Nhã Kỳ. Và thưa quý vị, hôm nay đại nghĩa cũng là một người mới của chương trình. Đại nghĩa rất là vinh dự khi được là người bạn đồng hành của các thí sinh trong chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Và một người cũng rất là mới đó chính là anh Ngọc Sơn. Lần đầu tiên anh Sơn đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ sau 3 mùa. Mùa này là mùa thứ 4, anh ngồi vào vị trí giám khảo chính như thế này, cảm xúc của anh như thế nào ạ? Hôm nay nhận được lời mời Ngọc Sơn đến đây thì Ngọc Sơn thực sự trong lòng rất tràn đầy cảm xúc, mà kính mong những nhân vật có mặt trong Hát Mãi Ước Mơ. Ngọc Sơn kính chúc mọi người chúng ta sức khỏe, tình yêu, vạn điều tốt đẹp và cùng bắt tay nhau hướng tới một chân trời mới, cùng với ý chí nghị lực vượt qua tất cả khó khăn trong cuộc sống. Dạ, cảm ơn anh Ngọc Sơn rất là nhiều ạ. Và đó cũng chính là một trong những tiêu chí của chương trình chúng ta. Đó là một cái giọng hát chúng ta có thể lấn át tất cả mọi khó khăn. Và với giám khảo Võ Hạ Trâm đã là lần thứ bao nhiêu rồi không biết nữa ngồi trên chiếc ghế này kể từ những mùa trước. Thì em rất là vui khi mà lại được tiếp tục đồng hành với Hát Mãi Ước Mơ. Mỗi mùa Hát Mãi Ước Mơ đều động lại cho bản thân em những cái cảm xúc và những cái chiêm nghiệm. Nhìn lại bản thân mình đã may mắn như thế nào để có một cuộc sống đủ đầy, và mình nên làm gì để cùng chia sẻ với những hoàn cảnh đó. Thì đó là lý do mà em nhận lời ngay khi mà chương trình mời em quay trở lại ghế giám khảo chính này. Và em hy vọng là sẽ còn đồng hành với Hát Mãi Ước Mơ trong những mùa sau nữa. Còn với Lý Nhã Kỳ thì sao em? Khi lần đầu tiên ngồi với chiếc ghế giám khảo khách mời của Hát Mãi Ước Mơ. Kỳ có xem cái chương trình Hát Mãi Ước Mơ rất là nhiều tập rồi. Thì Kỳ nghĩ rằng là cuộc sống của chúng ta thì mỗi người đều có những cái ước mơ riêng của mình. Nhưng mà có những người thì có thể thực hiện được ước mơ của mình, nhưng có những người thì họ có ước mơ nhưng không thể thực hiện được. Và cái chương trình này Kỳ thấy rất là có ý nghĩa khi mà mình nhìn thấy được cái sự nhân văn cũng như là ước mơ của người này, nhưng mà có thể là mình dùng bằng cách của những người khác để có thể thực hiện và giúp đỡ. Và cuộc sống thì nếu không có ước mơ thì sẽ không có ý nghĩa và cũng không có mục tiêu sống. Và Kỳ hy vọng rằng Kỳ cũng như là anh Ngọc Sơn, chị Võ Hạ Trâm, anh Đại Nghĩa cùng với khán giả sẽ có thể giúp cho những người có ước mơ chính đáng để có thể thực hiện được trong cái cuộc sống của họ. Cảm ơn những chia sẻ rất là chân thành từ phía Lý Nhã Kỳ. Thưa quý vị, chúng ta sẽ đến với phần thi đầu tiên mang tên Ước Mơ. Ở phần thi đầu tiên này, chúng ta sẽ gặp gỡ với 4 thí sinh trong ngày hôm nay. Họ mang đến đây cho chúng ta 4 câu chuyện. Có thể là đó là câu chuyện của gia đình của họ, hoặc có khi đó là người bạn của mình, hoặc có khi đó chỉ là những người hàng xóm, những người mà vô tình họ quen biết. Họ cảm động với những câu chuyện đó và họ mang đến đây và họ hy vọng rằng dùng giọng hát của chính mình để có thể giúp cho những gia đình đó vượt qua những cái khó khăn trong cuộc sống. Và câu chuyện đầu tiên của chúng ta sẽ do thí sinh Trà My mang đến cho chúng ta. Câu chuyện về gia đình của em Anh Thi. Một bạn chỉ mới 18 tuổi thôi nhưng mà đã phải gánh trên vai gánh nặng của cả gia đình. Chúng ta hãy cùng theo dõi câu chuyện của anh Thi nha. Em tên là Hồ Thị Trà My. Hiện tại công việc chính của em đó là làm MC cho các chương trình đám cưới ở quê. Thì lúc xưa em cũng đã học đến lớp 12 nhưng mà cũng vì hoàn cảnh khó khăn cho nên em đã phải nghỉ học để mà em phụ giúp ba mẹ làm. Biến cố lớn nhất trong cuộc đời của em là lúc em 21 tuổi là em có mắc bệnh ung thư thực quản. Nhưng mà không biết cơ duyên may mắn nào để giúp em thoát khỏi cái bệnh đó. Em nghĩ chắc có lẽ đó là một phép thử cho cuộc đời của em. Cho nên từ đó nó thôi thúc động lực trong người của em để em tìm đến những hoàn cảnh giống như em. Cũng vì những lúc mà em đi thiện nguyện thì em có tình cờ biết được cái hoàn cảnh của em Thi. Con tên là Nguyễn Anh Thi, sống ở Phú Yên. Hoàn cảnh gia đình con là cha mẹ con ly dị, đó là em gái và con. Mẹ có hỏi con có đi theo mẹ không, mẹ không đi theo mẹ, và con chọn ở lại với ba để chăm sóc ba, vì ba không có ai để chăm sóc. Tôi tên là Nguyễn Tông, sinh năm 80, cha của anh Nguyễn Thi. Đầu năm 12 tôi làm
thợ hồ trong Sài Gòn bị tai nạn. Nhưng mà giờ tôi nó sống với tôi không hạnh phúc nữa. Nó dẫn đi 2 đứa con nhưng mà không ngờ Thi nó ở lại. Nhưng dẫn con bé đi một thời gian, nhưng con bé giờ nó còn quay về nó sống với cha, với tôi và với anh nó. Tại vì đi học trên lớp con không thấy tụi thân, tại vì con còn may mắn là con còn cả cha. Còn mấy bạn còn những hoàn cảnh nó không có cha, còn có mẹ, con cảm thấy không có bị tủi thân. Hàng ngày con có tập cho ba đi lại nhưng con không thấy khó khăn hay là khó nhọc gì hết. Buổi sáng con dậy con là chuẩn bị cơm nước của con đi học, trưa giờ con bị cơm nước cho ba, rồi con bắt ốc, bắt cua, còn cá đỡ ăn qua ngày. Nhiều cái rất ngon. Em cũng ngày cũng khó đi bắt ốc bắt cua nữa ba cho con ăn. Con thương anh trai con nhiều lắm, tại vì vất vả học hành rồi còn tối về đi bắt ốc kiếm tiền nuôi ba con. Hai con nói con là anh học hết 12 rồi nghỉ, tiếp tục cho con học và nuôi ba. Tại vì hoàn cảnh gia đình con không cho phép hai anh em con học tiếp, cho nên con rất là thương anh hai. Tuy là em còn nhỏ nhưng mà cái suy nghĩ của em là một người con thật sự rất là hiếu thảo, biết chăm lo cho ba của mình. Thì em cảm nhận được cái tình yêu thương của em Thi dành cho ba của mình cũng giống như là tình yêu thương của em dành cho ba mẹ của em vậy đó. Cho nên là từ một người con mà xuất phát từ cái tâm yêu thương và cái lòng hiếu thảo đối với ba mẹ thì em cảm động và em muốn giúp cái hoàn cảnh của em Thi vượt qua được cái khoảng thời gian này. Em sẽ hát cho ước mơ của bé anh Thi. cho con, cho cả cuộc đời. Con còn nhớ xưa cha thường đưa con đến lớp, cha dạy cho con tiên là học lễ, hậu là học văn. Ngồi suốt đêm thâu những lần con ôm con đau, thương mẹ thương con nhân nghĩa là lẽ sống đời cha. Cha là những thái dương rọi cho con bước đường tương lai. Cha là ngọn núi cao che bao vùng sương gió đời con. Cha người thầy dắt con dạy cho con tấm lòng nhân ái. Cha là một
sẽ ơn cha năm tháng dài nuôi nấng đời con. Thưa quý vị, chúng ta vừa đến với tiếng hát của Trà My. Chào em. Chào Đại Nghĩa ạ. Bài hát vừa rồi tên là Công Cha Nghĩa Nặng đúng không em? Thường thì chúng ta nếu như mà kể những câu chuyện liên quan tới mẹ hay hát những bài hát về mẹ đó thì chúng ta sẽ dễ dàng có cảm xúc. Còn với những người cha thì đôi khi chúng ta lại có cảm giác là hình như không có nhiều cảm xúc bằng mẹ. Nhưng không thưa quý vị, với cha hay mẹ thì cũng đều là những đấng sinh thành. Mỗi người một cái tình thương dành cho chúng ta, tuy là cái cách thể hiện khác nhau nhưng mà chắc chắn rằng cha hay mẹ đều dành cho chúng ta những cái điều thiêng liêng nhất. Và ngày hôm nay My lại đến đây để kể cho mọi người nghe câu chuyện của gia đình bé anh Thi. Vậy thì hôm nay Thi có mặt ở đây không ta? Thi ha, mời Thi đến đây con. Hôm nay con vào đây một mình hay là có ba con đi cùng? Dạ con vào đây đi một mình ạ. Còn ba con có lẽ là đi đứng khó khăn cho nên là không có vào được đúng không con? Dạ. Và cái nguyên nhân nào dẫn đến cái việc là bị liệt hai cái chân bây giờ vậy Thi? Dạ hồi cuối năm 2011 ba con làm bị sập giàn giáo nên Sụp giàn giáo và bị chấn thương và từ đó là bị liệt hai chân luôn. dạ. Tại sao lúc đó con không đi cùng mẹ mà con đã quyết định ở lại cùng với ba, mặc dù con biết chắc rằng ở lại với ba sẽ có rất là nhiều những cái điều cực khổ? Dạ lúc đó là nghĩ là ba cần con hơn thì con ở lại chăm sóc cho bà. Như trong clip mọi người xem thì mọi người thấy rằng cậu bé này vừa đi học mà phải vừa đi làm. Thu nhập của mình một ngày như vậy là khoảng được bao nhiêu tiền vậy con? Thu nhập một ngày con khoảng 20 đến 30 nghìn đồng ạ. 20 đến 30 ngàn đồng một ngày. Nhưng mà có khi nào gia đình mình bị tới cái hoàn cảnh là không có còn gì để ăn hoặc là không có tiền để mua đồ ăn cho gia đình không? Dạ cô có ạ. Thì lúc đó mình xoay sở như thế nào con? Thì là mượn cái nhà hàng xóm ấy. Nếu như mà con học xong lớp 12 thì mình sẽ phải đứng trước cánh cửa bước vào trường đại học hoặc là trường cao đẳng hoặc là một cái trường dạy nghề nào đó. Thì khi mình bước đi mình học tiếp như vậy vẫn sẽ là một gánh nặng kinh tế đè nặng lên vai của con và kể cả gia đình của mình nữa. Cho nên là chú Nghĩa muốn biết rằng cái quyết định của con như thế nào? Là con dự định sẽ nghỉ học hả? Dạ vâng ạ. Nhưng mà con có nghĩ rằng nếu như mình nghỉ học thì tương lai mình sẽ càng mờ mịt hơn không con? Mình có nghĩ ra một cách nào đó để mình có thể vẫn được tiếp tục việc học của mình mà vẫn có thể chăm sóc cho gia đình mình được không? Chú là được. Bằng cách nào con? Con đã nghĩ đến chưa? Dạ, con ban ngày con đi học, ban đêm con đi làm thêm ạ. Đây là một bài toán rất là khó để chúng ta có thể giải quyết được. Bởi vì chúng ta đều biết rằng để vào một ngôi trường nào đó thì cái tiền học phí nó cũng không phải là chuyện đơn giản. Mà chưa kể là khi mình học cao lên thì cái thời gian dành cho việc học nó cũng sẽ chiếm rất nhiều thời gian. Thực ra thì chị thấy chị trong em, vì ba Kỳ cũng là bị liệt. Và khi ba bị liệt lúc đó Kỳ cũng chỉ mới 7 tuổi và chị cả cũng chỉ mới 13 tuổi thôi. Chị mới 13 tuổi cũng phải nghỉ học để bưng cà phê, để phụ gia đình. Thật khó để Kỳ ngồi ở đây. Nên là Kỳ hiểu em rất là nhiều. Kỳ hiểu cái nỗi khổ của em, cái khó khăn của em. Ngồi ở đây không phải để nhận xét về chuyên môn, vả lại Kỳ cũng không thể nào có thể vượt qua chuyên môn của anh Ngọc Sơn và chị Võ Hà Trâm nữa. Kỳ chỉ nghĩ rằng với một cái tâm thế tới đây để chia sẻ thôi. Thôi Kỳ xin biếu ba em 20 triệu. Và Kỳ cũng xin gửi tặng một cô gái đã từng kém may mắn
và rồi đã cho em lại một sự sống mới, một cuộc sống mới. Và chị gửi em 2 triệu xem như là em có thể thay chị để mua một cái son môi một cái mắt nước thật đẹp. Cảm ơn Lý Nha Kỳ rất là nhiều. Trà My hôm nay hát bị rung lắm phải không con? Rung lắm. Nhưng mà chú nghe thì chú thông cảm và đồng cảm được với con. Giọng con là giọng trong trẻo đó. Còn câu chuyện của anh Thiên thì chú rất đồng cảm với trường hợp của cha con. Thì đúng ra gọi bằng bác với đúng chứ hả? Mình có quen gọi bằng chú. Bác gửi đến ba con một chút chi phí cho ba con ha. Nói là bác gửi lời thăm Phú Yên nha. Chú tặng cho My 1 triệu nữa nha. Cảm ơn anh Ba Ngọc Sơn rất là nhiều ạ. Trâm thấy Thi là mới có 17-18 tuổi thôi, nhưng mà thấy ở Thi giống như là một cái gì đó, một cái nghị lực rất là mạnh mẽ bên trong. Và con phải hy sinh cái việc học của mình để nhường cái cơ hội học đó cho em. Cô cảm thấy rất là cảm phục một đứa trẻ như con mà có thể làm được những điều đó. Thì cô cũng muốn một phần nào giúp cho gia đình vượt qua cái giai đoạn khó khăn này trong cái sức của cô thôi. Thì cô gửi tặng con 5 triệu để con chi trả cái việc học cho em nè, rồi mua thuốc men cho ba, hoặc là mua đồ ăn cho gia đình trong một cái thời gian con nha. Cảm ơn cô Võ Hà Trâm. Trước tiên là chú muốn chia sẻ với con cái điều này ha. Như con đã nghe các cô chú nói rồi đó, biết rằng là mình đang rất là khó khăn, nhưng mà bởi vì mình là trong cái vai trò là người con lớn trong gia đình thì mình cũng sẽ phải cố gắng bằng cái sự nỗ lực của mình, bằng cái bản lĩnh và cái sự quyết tâm. Mình sẽ phải đương đầu với tất cả những khó khăn, những thử thách này để mình có thể dần dần mình bước qua nó con nha. Và cảm ơn em rất là nhiều Trà My đã mang đến câu chuyện này để chúng ta có thể chia sẻ một cái hoàn cảnh như thế. Thưa quý vị, trong cuộc sống của chúng ta nó có những cái điều nó xảy ra bất ngờ mà đôi khi chúng ta không có lường trước được. Cứ hay lý giải rằng đó là định mệnh. Và ngày hôm nay, câu chuyện tiếp theo chúng tôi mang đến cho quý vị là một câu chuyện tương tự như thế. Một tai nạn hy hữu đã xảy ra. Mời quý vị cùng đến với câu chuyện của gia đình chị Thanh Long. Câu chuyện mà chúng tôi muốn kể đến đây là một sự việc hy hữu xảy ra tại phường Phương Sơn, thành phố Nha Trang. Vào tháng 1 năm 2020, chị Nguyễn Thị Thanh Long cùng con gái là em Từ Nguyễn Hoàng Oanh ra sau nhà quét dọn thì bất ngờ nhiều tảng đá lớn từ trên núi rơi xuống đè trúng. Vụ lở núi làm hai mẹ con chị bị thương nặng. Chị Long bị dập nát nhiều phần cơ thể, em Oanh mất một phần tay trái, dập nát đầu gối và cẳng chân. Sau sự việc thì chị Long mất đi chân phải, còn em Oanh mất đi cánh tay, tạm ngừng việc học để chữa trị vết thương. Mặc dù mẹ con chị vẫn giữ được mạng sống, nhưng nỗi đau cơ thể và gánh nặng của gia đình thì vẫn còn đó. Em tên là Nguyễn Bá Quốc Huy, năm nay 27 tuổi, em đến từ Phú Yên. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Nha Trang. Khi em tiếp xúc với chị Long thì em rất là đồng cảm và khâm phục, vì chị có một tinh thần rất là nghị lực. Tôi tên Nguyễn Thị Thanh Long, sinh năm 1982. Hiện tại tôi đang ở đường Phương Xài, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Lúc đó gia đình xóm làng phụ cứu, rồi do đá nó nặng quá nên xóm làng không có phụ được, cho nên mới gọi mấy anh cứu hộ lên cứu. Thì lúc đó là buổi trưa, thì cỡ 1 tiếng sau, hơn 1 tiếng thì hai mẹ con tôi mới thoát ra được. Do thời gian lâu quá cho nên là hai mẹ con bị nặng. Thì tối đó khi mà tôi hết thuốc mê tôi tỉnh dậy thì tôi mới biết là tôi bị mất một cái chân, rồi con tôi bị mất một cánh tay với bị đa chấn thương rất là nhiều. Khi con bị mất cánh tay, con rất là buồn. Con không được đi học, con
phải ở nhà chữa lành cánh tay. Con rất muốn đi học lại. Lúc mà bị tai nạn xong mà tôi dậy tôi thấy tôi còn có một chân á, là thấy cuộc sống nó rất là bế tắc. Bởi vì mình là lao động chính trong gia đình, mà bây giờ mình đi đứng không được, cái gì cũng nhờ tới mẹ già, mà năm nay mẹ lớn nữa. Hồi nó còn mạnh khỏe thì nó làm nó nuôi, bây giờ nó bệnh hoạn vậy tôi phải đi gắng mà lo cho nó chứ. Mong sao cho nó có cái chân nó đi đứng được thì mình cũng đỡ khổ một chút. Bây giờ nó đi chưa được, đương tập đứng mà đứng hồi cái nó đau cái chân á, nó đứng cũng chưa được. Giờ cái gì cũng phải mình cũng phải làm hết, thành ra bây giờ cũng khổ y lắm. Dạ con chỉ ước là mẹ con có cái chân để mẹ con đi lại, và con có cánh tay để con đi học, bạn bè nhìn vô con đỡ ngại. Huy sẽ cố gắng hết sức để hát giúp cho chị Long và bé On. Tháng qua mau thân con gái dâu 10 năm xa xưa, thương nhớ làng quê, thương mẹ mỏi mòn chờ bóng con về. Thương mẹ già một nắng hai sương, con phần nghèo nên phải tha phương. Đi xa nhớ nhà, đi xa nhớ mẹ ruột đau chính chiều. Ngài nhớ thương ngài, riêng tôi nhớ về miền quê yêu dấu. Năm tháng quanh hiu, thân mẹ cánh cò ngược gió sông chiều. Con của mẹ đàn trẻ thơ ngây, cha bạc phần con phải bơ vơ. Liêu xiêu mái nhà, liêu xiêu bóng mẹ bạc thêm mái đầu. Nơi miền quê xa lắc xa lơ mẹ tôi, ngày đêm vẫn chờ tôi về khơi nguồn lửa ấm. Mẹ hiền ơi, danh lá lửa thưa chiều mưa, mẹ có lạnh lùng khi gió đông sang. Ngài nhớ thương ngài, riêng tôi nhớ về mẹ quê yêu dấu. Bóng dáng mẹ tôi lưng cong tóc bạc lòng gió mây chiều. Con sẽ về dù trước hay sau, con dần là con mẹ thương yêu. Xanh xanh mái đầu lỡ thơ tóc bạc hàm huyền sớm chiều. Con sẽ về dù trước hay sau, con dần là con mẹ thương yêu. Xanh xanh mái đầu lỡ thơ tóc bạc hàng huyền sớm chiều.
Thưa quý vị, chúng ta vừa nghe ca khúc Bóng dáng mẹ hiền với phần dự thi của Quốc Huy. Đây là bạn mà đến đây dùng lời ca tiếng hát của mình để hát cho ước mơ của gia đình của chị Thanh Long. Anh hỏi thăm em xíu, vì sao em biết chị Thanh Long, em với chị Long là có quan hệ như thế nào? Dạ, em kính chào ban giám khảo, kính chào anh Đại Nghĩa cùng khán giả đang xem chương trình Hát Mãi Ước Mơ mùa 4. Trong một lần tình cờ em xem trên mạng xã hội thì em thấy mọi người chia sẻ về vụ việc tai nạn của chị Thanh Long và bé On. Từ đó em mới biết đến và em thấy thương quá, em mới tìm tới nhà. Khi mà em tìm đến nhà của chị Thanh Long thì em mới biết hoàn cảnh của chị rất là khó khăn. Tại vì chị chính là trụ cột chính trong gia đình, vì chồng chị cũng đã mất từ lâu rồi, mà còn phải nuôi mẹ già nè, phải lo cho bé On ăn học, buôn bán ngày nắng ngày mưa. Nên từ đó em thấy thương quá, nên em quyết định là mình phải tham gia chương trình này để mình đem cái lời ca tiếng hát của mình có thể giúp đỡ được một phần nào đó để cho hỗ trợ cho chị để trang trải cuộc sống những ngày sắp tới. Cảm ơn em rất là nhiều ha. Và bây giờ thì xin được mời chị Long cùng với bé Hoàng Oanh lên sân khấu. Chào chị Long ạ. Dạ em chào anh. Hôm nay mình đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ, rồi mình nghe Quốc Huy hát thay cho ước mơ gia đình của mình. Cảm xúc của mình bây giờ như thế nào? Dạ em cảm ơn cảm ơn Huy giúp đỡ cho gia đình em. Dạ em chào ban giám khảo, chào anh, chào khán giả. Con gái Hoàng Oanh chào con. Dạ con chào các giám khảo, con chào các cô chú, chào chú Đại Nghĩa. Năm nay con bao nhiêu tuổi rồi? Dạ năm nay con 12 tuổi. Con còn đi học không nè? Dạ con còn học. Tức là ngoài giờ học ra thì mình phụ mẹ đúng không? Dạ. Cái câu chuyện mà của gia đình chị Long á, đúng là một cái tai nạn nó hy hữu, không ai nghĩ đến được. Mình còn nhớ cái ngày đó là ngày nào và nó như thế nào, nó diễn ra với mình không Long? Dạ ngày đó tính ngày Tây là ngày 4 tháng 1 của năm 2020. Còn ở dưới là còn 20 ngày nữa là Tết. Nói chung là năm nào em cũng ra đằng sau em dọn dẹp hết. Thì bữa đó cũng không có mưa gió gì, xong em ra em dọn xong biết Oanh nó thấy mẹ làm chạy tới nó phụ, xong tự nhiên đá nó rớt xong cái lúc đó hai mẹ con em không có biết gì nữa hết á. Cái khi mà em tỉnh dậy là em thấy em nằm ở trong bệnh viện. Tức là nhà của mình là ở gần sát cái triền núi đúng không Long? Dạ sát núi luôn. Cho nên là khi mà núi nó lở, nó sạt xuống á là mình nghe âm thanh nhưng mà mình chạy không kịp hả? Dạ không, tại thường ở đó là trời mưa là em không có dám ra. Mà cái bữa đó nó không có mưa gió gì hết á. Thì cuối năm là hay dọn dẹp cho sạch sẽ á. Thì tự nhiên đang dọn cái đá nó rớt cái đùi liền à. Nó không có lăn từ từ để mình biết mình chạy, mà nó ở trên đầu á, nó rớt cái đùi xuống luôn. Và lúc đó là mình không còn biết gì nữa hết. Dạ. Mở mắt ra là mình thấy mình nằm ở trong bệnh viện rồi. Và mất đi một chân. Dạ. Lúc đó cái cảm giác của em như thế nào? Nói thiệt cái nhà em nghèo á, em không có tiền. em là trụ cột của nhà. Nếu mà thức dậy mà thấy nằm ở trong bệnh viện á, cái sợ lắm. Cái thứ nhất là không biết tại sao mình vô đây mình nằm. Còn cái thứ hai á là em nghĩ đến tiền đâu đóng tiền bệnh viện. Lúc đó em hỏi biết Oanh nữa, ai người ta cũng giấu đó, không cho em biết, không cho biết Oanh bị gì hết á. Em tưởng có mình em bị à. Sau này đi vô bệnh viện Chợ Rẫy á, em mới biết Oanh mắc cái tay. Cái này gọi là tai nạn từ trên trời rơi xuống á. Không có ai nghĩ được là cái buổi chiều đó lại là một cái buổi chiều định mệnh với mình. Nếu như buổi chiều hôm đó mình bận một công việc gì ở ngoài nhà trên, có lẽ câu chuyện nó sẽ không phải như vậy. Có lẽ cái cuộc sống của chúng ta nó không phải rẽ sang một cái bước ngoặt nó đau đớn như thế. Cái điều này là cái điều mà mình không thể nào mình nói trước được.
Oanh ơi, cho chú Nghĩa hỏi thăm con xíu đi. Dạ. Khi con mở mắt ra trong bệnh viện, cái điều con nghĩ đến là gì? Dạ con muốn ở chung với mẹ. Con cứ hỏi là mẹ nằm phòng nào thôi. Con chỉ nghĩ đến mẹ đầu tiên thôi. Dạ. Lúc đó con có nhận ra là mình đã mất một cánh tay chưa? Dạ có. Nhưng mà con không nghĩ gì đến bản thân mình, mà con chỉ nghĩ là không biết mẹ đang ở đâu. Dạ. Một cái câu chuyện mà chắc chắn là sẽ làm mọi người tin vào hai chữ định mệnh. Cái điều mà chúng ta không mong muốn nhưng mà nó vẫn cứ đến với chúng ta. Chị có nghĩ gì về cái công việc mà mình phải làm để kiếm cái nguồn thu nhập cho gia đình không? Dạ em cũng suy nghĩ chứ. Cái cần em gắng tập cái chân cho nó đứng được. Rồi tiền để dành dụm nó còn bao nhiêu thì em ráng em làm thêm, kiếm thêm để em làm được cái chân giả lại, rồi em đi buôn đi bán lại công việc của em hồi xưa đến giờ. Cái kinh phí để mình mua một cái chân giả là bao nhiêu chị ha? Dạ em chưa có hỏi. Mình cũng chưa nghĩ tới cái chuyện đó, chỉ là một cái Dạ, kế hoạch đúng không? Em mong muốn vậy thôi. Tại cái chân còn lại của em nó bị bể 2 cái mắt cá tới 2 năm rồi, mà bây giờ em đứng chừng 30 giây à. Nếu mà đứng hơn nữa là nó tự động nó té. Nên là em giái cho nó lành xong rồi mới nghĩ đến cái chuyện có chân giả. Dạ. Dạ. Nhưng mà nếu như bây giờ tạm thời mình chưa thể đứng được và chưa có chân giả đó, mình có thể dùng xe lăn được không em? Dạ em cũng có xe, nhưng mà cái nhà em cái đường vô nó nhỏ, nó gồ ghề. Nếu mà đi xe lăn là phải có thêm một người lo nữa. Chứ nếu mà em tự đẩy á, như nó cái đường nó gồ ghề, nó sẽ ngã té. Thật sự coi lại những cái thước hình mà chị Long với lại bé bị đá đè, Kỳ cũng cảm thấy khó thở. Chị cũng xin chia sẻ với chị Long cái sự mất mát của gia đình chị, và chị sẽ học nghị lực của Hoàng Anh, một cô bé 12 tuổi nhưng rất mạnh mẽ. Chị nhìn thấy được mạnh mẽ của em, sự hạnh phúc của em, hồn nhiên của em. Và ngay cả khi em bị mất tay, nhưng cái điều em muốn nhìn thấy là mẹ có sao không, muốn được ở cạnh mẹ, và là lúc đó em đã tan biến cái sự mất mát này. Cũng không phải ai cũng có cái nghị lực lạc quan như em. Chị cũng xin biếu gia đình 20 triệu. Dạ em cảm ơn chị. Long ơi, anh nhìn hoàn cảnh của em, anh thương lắm, rất là thương. Hôm nay anh gửi một chút an ủi với em ha, anh gửi 20 triệu. Dạ em cảm ơn anh. Dạ em cảm ơn cô chú. Cô cũng gửi tặng gia đình con 5 triệu. Dạ con cảm ơn cô Võ Hà Trâm. Cảm ơn các cô chú trong ban giám khảo rất là nhiều. Và câu chuyện tiếp theo chúng tôi sẽ mang đến cho quý vị là câu chuyện về một người em muốn đến đây và hát thay cho ước mơ của anh trai mình. Hãy cùng đến với câu chuyện này nhé. Nhiều lúc thì em nằm mơ thì em thấy chân em đi lại rất là bình thường luôn, như các bạn thôi. Em thấy em đi phụ mẹ đi làm này, rồi em phụ anh em của em rồi rất là vui luôn. Nhưng mà khi em tỉnh dậy á, thì em lại biết là có những giấc mơ nó không thành sự thật được. Em là thương nhất là anh ba. Em còn thấy là anh ba em thiệt thòi hơn người khác à. Dạ em tên là Lê Chất Danh, năm nay em 14 tuổi và hiện tại em đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Gia đình em là chuyển vô thành phố Hồ Chí Minh cách đây 400 năm. Vô đây là ba em đẩy anh em đi bán vé số, còn em và mẹ em là đi bán kẹo kéo. Trong gia đình của em là thương nhất là anh ba. Thì anh ba của em là không có giống như người khác. Anh ba của em là đứng không được, mà mỗi lần đi là phải lết ở dưới đất đi à. Dạ hồi lúc
lúc mẹ em sinh em đưa ra được 6 tháng á, là chân em bình thường. Nhưng mà sau 6 tháng á, là em bị sốt á. Xong là em bị liệt nửa thân người. Và khi mà em dần lớn lên thì em chỉ có cảm giác được phía trên thôi, còn phía trên hai chân dưới thì em không biết gì hết. Em thấy ba mẹ em đi làm rất là khổ. Ba em thì có lúc thì đi làm cho mấy tôi nhà người ta thì phải đi làm, trưa nắng cũng phải làm. Nói chung thì ba em làm những cái việc nặng không, cho nên là giờ ba em thấy ba em đau cái lưng á, em thấy thương lắm. Còn mẹ em thì đi giúp việc cho người ta thì mẹ em cũng ít về nhà được lắm. Em cảm thấy rất là tủi thân khi mà em thấy anh của em rồi đi làm được giúp cho mẹ em được một chút, nhưng mà em thì em không. Em chỉ biết ở nhà thôi chứ em không có biết gì. Em chỉ có mong muốn là em có một cái việc gì đó để em giúp mẹ em thôi. Em rất là sợ khi mà người ta nhìn em, cho nên người ta nhìn em là em hay lơ đi chỗ khác liền. Tại vì em không đi đứng được mà nhìn vào em thì em cảm giác em hơi mặc cảm, em thấy buồn lắm. Em rất là sợ người ta nhìn vào em. Danh em trai của em thì nó rất là ngon. Và cái kỷ niệm mà nhớ nhất của em với Danh thì cái lúc mà em đi bán vé số, còn Danh thì đi bán kẹo kéo. Hai anh em thì cứ đúng giờ đó là lại gặp nhau ở công viên. Hai anh em cũng ngồi nói chuyện ăn uống rồi vậy đó, xong rồi là hai anh em cũng động viên nhau là hai anh em mình cố lên. Nhưng mà nói cố lên xong rồi là hai anh em là một người đi bán vé số, còn người thì đi bán kẹo kéo. Em cũng muốn hát giúp cho anh ba của em, để cho anh ba của em nghe được giọng hát của em và có thêm động lực mạnh mẽ hơn và vui tươi hơn ạ. Anh ba ơi, em sẽ cố gắng hát cho anh ba và gia đình của mình. Phải chăng mưa buồn vì tình đời, mưa sầu vì lòng người, duyên kiếp không lâu. Mưa từ đâu mưa về, làm muôn lá hoa rơi tả tơi. Tiếng mưa gió lạnh lùa ngoài manh, lá vàng rơi lìa cành, gợi ta nói niềm riêng. Ôi ta mong bước xa xôi, những đêm mãi cô đơn, gửi tâm tư về đâu. Mưa thương ai, mưa nhớ ai, mưa rơi như nhắc nhở, mưa rơi trong lòng tôi. Mưa rừng ơi mưa rừng, tìm đâu hỡi ơi bóng người xưa. Mỗi khi mưa rừng về muộn màng, bóng chiều vàng dần tàn, lòng thương nhớ nào nguôi. Mỗi khi mưa rừng về muộn màng, bóng chiều vàng dần tàn, lòng thương nhớ nào nguôi. Thưa quý vị, chúng ta vừa thưởng thức ca khúc Mưa Rừng với tiếng hát của
Bé Đức Danh, giám khảo ơi cho một lời nhận xét liền với tiết mục này cho nóng hổi liền ạ. Mời anh Ba Ngọc Sơn. Con ơi, thật sự là không ngờ luôn đó. Một cái bài hát này thực sự nó khó lắm. Nếu như một người ca sĩ bình thường nào hát những nốt thấp nó bị tù, nhưng con thì không, cũng có hơi một tí thôi, nhưng con cũng vượt qua được. Mưa sầu vì lòng người, duyên kiếp không lâu. Và có những âm trầm và âm tầng trung cao nó đều mượt mà, xuất phát từ tấm lòng giống như trời ban cho con. Rất là xúc động. Tuy là giọng đang vỡ giọng cho nên là cái giọng con nó trầm hơn cái bình thường, nhưng mà nói chung là con hát rất là tình cảm. Chúc mừng con nha. Chú gửi đến anh con 2 triệu. Dạ. Khuyến khích tinh thần nha, cố gắng vượt qua. Cảm ơn chú. Dạ, cảm ơn anh Ngọc Sơn. Bây giờ con có thể giúp anh con đưa anh con lên sân khấu được không? Dạ. Dạ thưa quý vị, đây là bạn Đức Thành, là anh của Đức Danh. Đức Danh á là lúc trước có tham gia một cuộc thi hát nhí mà Trâm làm ban giám khảo. Thì lúc đó bé mới 11, 12 tuổi à. Cũng biết sơ sơ là em cùng mẹ đi bán vé số để kiếm tiền để lo cho gia đình. Mà ngày hôm nay thì biết rõ hơn về cái hoàn cảnh của Danh. Và cả hai anh em cô thấy là đều rất là lạc quan sống. Các con không có xem cái vấn đề của hoàn cảnh gia đình mình quá lớn, mà các con vẫn hướng về tương lai. Thành ơi, mình có ước mơ gì không Thành? Dạ con chỉ mong ước mơ là con có một công việc gì đó con phụ ba mẹ con làm thôi à. Tại vì đôi chân của con cũng đứng không được thì con sẽ đứng bằng đôi tay của con à. Đôi tay mình, đúng. Với lại nãy trong clip thì có nghe Thành nói là Thành bị mặc cảm với tất cả những người xung quanh. Khi mà ai đó nhìn mình thì mình không có dám nhìn vào họ, đúng không? Dạ. Cái điều đó đến giờ vẫn còn hả? Dạ. Thế này, chắc chắn là sẽ có những người họ nhìn mình với ánh mắt thương hại, nhưng cũng sẽ có những người họ nhìn mình với ánh mắt của sự cảm thông, của sự yêu thương. Mình hãy lựa chọn những cái điều gì tích cực nhất để mình ghi nhận, để mình thấy rằng cuộc sống của mình nó tươi đẹp hơn. Bởi vì sao Thành biết không? Cái hoàn cảnh của mình như thế này á, bây giờ để gọi là thay đổi được, để mình trở thành một người như bao nhiêu người bạn đồng trang lứa khác, có lẽ chúng ta cũng phải nhìn nhận thực tế là sẽ rất khó điều đó có thể xảy ra. Nhưng mà nếu như chúng ta thay đổi được cái suy nghĩ của mình, thay đổi được cái nhìn của mình về những người xung quanh á, thì có lẽ cuộc sống của mình nó sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn. Có thể mình không có được đôi chân như các bạn, nhưng mình có đôi tay. Đó, như Thành nói đó, mình có thể đôi tay mình làm được nhiều việc khác. Đó, và chưa kể nha, đẹp trai không? Ban giám khảo. Đúng rồi, đúng không ạ? Đẹp trai. Cái gương mặt này rất là thiện cảm, và cái đôi mắt này hai anh em trời ơi nó dễ thương vô cùng. Cho nên là mình cũng sẽ có những cái điểm mạnh, và nếu như mình biết nó nằm ở đâu thì mình sẽ có cho mình được một cái sự tự tin nhất định nào đó. Cứ tự tin lên về bản thân của mình. Dạ nha. Cảm ơn chú. Nãy giờ thấy Lý Nha Kỳ á, khi mà bé Danh bắt đầu cất tiếng hát là Kỳ đã khóc rồi. Kỳ ơi, chia sẻ cảm xúc của mình nha. Wow. Thực sự rằng là Kỳ ít chia sẻ về cuộc sống cũng như tuổi thơ của Kỳ. Nhưng mà Kỳ nghĩ rằng là nếu ai theo dõi Kỳ thì đều biết rằng là bố là cái người ảnh hưởng Kỳ rất là nhiều, và bố chính là cái nghị lực mà để có một Lý Nha Kỳ ngồi như ngày hôm nay. Sau khi bố mất, Kỳ rất sợ đó là chiếc xe lăn. Cái hình ảnh cái chiếc xe lăn nó khó chịu, bởi vì nó làm cho Kỳ nhớ bố rất là nhiều. Và Kỳ vẫn tự luôn áy náy với bản thân và luôn trách bản thân mình, là bởi vì khi mình thành công, khi mình thật sự thành đạt thì bố đã mất rồi. Nên là khi hồi nãy em hát thay cho một người anh, Kỳ quan sát Kỳ cứ thấy bạn ấy cứ ngước lên nhìn màn hình, xong lại cúi xuống, xong nhìn người em mình trên sân khấu một cách mỉm cười, hạnh phúc. Và gia đình nào cũng vậy, khi có một người bị thiệt thòi, đôi khi cái ước mơ của mình đơn giản là được đứng trên đôi bàn chân mình để bước đi thôi, nó cũng là xa xỉ.
nó rất là xa xỉ. Nhiều lúc thì em nằm mơ thì em thấy chân em đi lại rất là bình thường như các bạn thôi. Nhưng mà khi em tỉnh dậy á, thì em lại biết là có những giấc mơ nó không thành sự thật rồi. Chưa bao giờ Kỳ dám khóc trước sân khấu như vậy luôn á. Mà nó khó chịu quá, Kỳ không nghĩ là mình như vậy luôn á. Chắc có lẽ là riêng cái trường hợp của hai anh em này cho phép Kỳ gặp riêng để giúp đỡ được không? Tại vì Kỳ nghĩ cái sự giúp đỡ dành cho hai anh em nó sẽ đặc biệt hơn. Cảm ơn cô. Cảm ơn em rất là nhiều Ly Nha Kỳ. Ngày hôm nay anh cũng không có ngờ rằng những câu chuyện mà chương trình mang đến nó lại chạm đến em nhiều như vậy. Nó lại gợi cho em rất là nhiều những ký ức về một cái quãng đời cơ cực mà em đã từng trải qua. Em bây giờ ngồi đây vững vàng, mạnh mẽ, bản lĩnh, tự tin và thành đạt, thì nó sẽ là cái động lực để cho tất cả những người cũng đang có hoàn cảnh khó khăn như thế để có thể phấn đấu và vượt qua, Kỳ nha. Rồi, cảm ơn em, cảm ơn về tấm lòng của em ngày hôm nay. Con xin cảm ơn các cô chú ạ. Đây, bác gửi cho con nha. Hai con cố gắng nha, cố gắng. Cảm ơn giám khảo Ngọc Sơn ạ. Dạ thưa quý vị, khi Đại Nghĩa hỏi về chiếc xe này của bạn ấy thì Thành nói là đây là chiếc xe lăn ba mới mua tức thì cho luôn. Cái xe này ba con mua bao nhiêu con có biết không? Dạ con không biết. Không biết ha. Nhưng mà đây là chiếc xe mà nếu như chúng ta có thể di chuyển bình thường thì thoải mái. Nhưng mà để gọi là mình muốn có một cái phương tiện để mình mưu sinh, để mình đi làm cái công việc là bán vé số bên ngoài, giống như là anh em con đang mong muốn làm á, thì chú nghĩ rằng là nó phải là một chiếc xe khác chứ không phải là xe này. Dạ. Đó là xe lắc đúng không con? Dạ. Con có muốn mình có một chiếc xe như vậy để tiện cho cái công việc mưu sinh của mình không? Dạ có ạ. Vậy chú Nghĩa sẽ tặng cho con nha. Vậy chú Nghĩa sẽ tặng cho con nha. Dạ con cảm ơn chú ạ. Chúng ta sẽ giúp cho các bạn ấy một cái cần câu để các bạn ấy có thể tự làm, để các bạn có thể tự vượt qua những cái hoàn cảnh khó khăn của chính bản thân mình. Cho nên đây là lời hứa của chú Nghĩa, một chiếc xe lắc dành cho con. Cảm ơn chú ạ. Thưa quý vị, tiếp theo chúng ta sẽ đến với câu chuyện của chú Huỳnh Văn Xuân mà tên thường gọi là chú Chính, để chúng ta thấy rằng là có những cái công việc làm rất là ý nghĩa cũng như là tấm lòng bao la của chú như thế nào, và qua đó chúng ta sẽ thấy rằng cuộc sống xung quanh ta có nhiều điều vô cùng tuyệt vời. Mời quý vị khán giả cùng theo dõi. Tôi là Huỳnh Văn Xuân. Hiện tại thì hai vợ chồng tôi bây giờ hết tuổi lao động rồi, chỉ ở nhà thì làm công tác thiện nguyện thôi. Kể ra thì nó hồi 1993 đó. Lúc đầu thì đi gom rau cát chợ rồi đem vô bệnh viện. Rồi sau đó họ thấy mình cũng cần cù, cũng dễ thương. Rồi cái bắt đầu mình nói không, bây giờ bệnh viện thiếu cơm cháo quá, bây giờ mình có thể san sẻ bằng cái hình thức là nấu cơm nấu cháo đem cho tới bệnh viện hay không. Rồi người ta hùng vô. Lúc đầu thì mình nấu 5 kg, rồi tới 10 kg, rồi tới 50 kg. Vậy đó, cứ nó tăng dần lên vậy. Hiện tại thì chúng tôi cung cấp là bệnh viện ung bướu 1, bệnh viện ung bướu 2, rồi bệnh viện Nhi Đồng của Cần Thơ, rồi trung tâm bảo trợ Thiên Ân nuôi 40 em bé, rồi 63 trẻ mồ côi ở chùa Bủ Trì đó. Thì 5 cái địa điểm đó thì một tuần lễ được 2 lần cháu. Em tên là Võ Trung Nghĩa. Hiện tại thì em đang làm nhân viên văn phòng. Trong cái thời gian mà là sinh viên á, thì có duyên gặp ông Chính. Sau đó em cũng đóng góp một phần công sức để mà đi làm thiện nguyện cùng với ông Chính. Ông Chính là người nấu cháo, thì em sẽ là người đem ra và phát cho các bệnh nhân tại bệnh viện ung bướu á. Cũng có nhiều lần bị gạt lắm, nhưng mà của mình không có bao nhiêu, chẳng hạn như 10 kg gạo, 20 kg gạo thì không sao, chút đỉnh mà. Chừng nào bạc triệu, tụi tôi đâu có bạc triệu đâu. Sau này thì em mới biết là ông Chính có làm những cái công tác trao tặng bằng quà cho những hộ gia đình khó khăn ở bên ngoài á, thì em cũng xin đi theo và em cũng có một phần quà nho nhỏ cho những cái hộ gia đình khó khăn đó. Có một lần đó người ta nói ông Chính làm từ thiện mà tại sao không chôn mấy cái người già mà khó khăn đó. Tôi nói cứ kêu là làm à. Rồi tiền thiêu thì mình chịu, hồn thì mình đi xin. Rồi ví dụ như cần gạo thóc cái gì đó thì mình vận động Mạnh Thường Quân đóng góp vô để giúp cho họ. Có người họ tìm con không có, mà có người
Rồi riết rồi bây giờ mình thấy nó quen dần. Chứ hồi trước vô đây bằng đêm mà đi chôn là phải 3-4 đứa nha. Một đứa nó dám đi đâu. Rồi riết bây giờ quen nó không nhầm nhòi vậy nữa hết. Chỉ cầu mong đừng có bệnh tật. Tới ngày nào mà con hết tuổi thọ rồi là ngã cái đùng ra là trách. Thời gian còn lại để con có sức khỏe, con giúp đời được cái gì giúp. Em thấy ông Chính làm bằng cái tâm của mình. Ông Chính làm từ cái thời em chưa được sinh ra đời nữa mà. Đó, cho nên là em rất là ngưỡng mộ. Em cũng mong là ông Chính có thật nhiều sức khỏe để mà làm và giúp đỡ những người đang gặp những hoàn cảnh khó khăn. Và em sẽ hát cho ước mơ của ông Chính, làm từ thiện, làm thiện nguyện đến cuối đời. Sống trong đời sống cần có một tấm lòng biết không, để gió cuốn đi, để gió cuốn đi, gió cuốn đi cho mây qua dòng sông. Ngày vừa lên hay đêm xuống mênh mông, ôi trái tim đang bay theo thời gian, làm chiếc bóng đi giao lời dối gian. Nhưng khi chiều tối cần có một tiếng cười để ngậm ngùi theo lá bay, rồi nước cuốn trôi, rồi nước cuốn trôi. Hãy nghiêng đời xuống, nhìn suốt một mối tình, chỉ lặng nhìn không nói năng, để buốt trái tim, để buốt trái tim. Trong trái tim con chim đau nằm yên, ngủ dài lâu mang theo vết thương sâu. Một sớm mai chim bay đi triền miên, và tiếng hót tăng trong trời gió lên. Hãy yêu đời tới dù quá mệt kiếp người, còn cuộc đời ta cứ vui. Dù vắng bóng ai, dù vắng bóng ai, để gió cuốn đi, để gió cuốn đi. Thưa quý vị, chúng ta vừa nghe một sáng tác của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, Để Gió Cuốn Đi, với phần trình diễn, phần dự thi của bạn Trọng Nghĩa. Rất dễ thương phải không ạ? Và làm như ai tên Nghĩa cũng dễ thương hết á. Trời, sao tự nhiên vậy? Đu đeo chút xíu vậy thôi. Bởi vì thấy cái câu chuyện mà Nghĩa mang đến á,
nó dễ thương, nó đáng yêu. Từ một cái người mà như chú Chính mình thấy á, là chú Xuân á, hồn hậu, chân chất, thật thà và làm những cái công việc thiện nguyện từ ngày này qua ngày khác, từ năm nọ qua năm kia, gần như không có nghĩ gì đến cho bản thân mình. Và có lẽ vì thế ngày hôm nay Nghĩa đã chọn cái bài Để Gió Cuốn Đi mang đến, nó rất là phù hợp với cái câu chuyện này luôn, phải không em? Dạ đúng rồi. Hôm nay ông Chính có lên đây cùng với em không? Dạ thưa anh là ông Chính vì lý do là dịch cho nên là ông Chính không thể nào đi được ạ. Vì dịch bệnh cho nên cái việc đi lại cũng hơi khó khăn. Ông Chính ở Cần Thơ ha. Dạ, cho nên là rồi. chúng ta sẽ có một cái cuộc điện thoại, mình gọi trực tiếp, mình kết nối với ông Chính để mình nghe ông Chính chia sẻ nhiều hơn về câu chuyện của mình nha. Xin mời chương trình kết nối giùm với ông Chính. Chào chú Chính ạ. Chú nghe rõ con nói không chú Chính ơi? Dạ nghe rõ à, mô Phật. Dạ mô Phật. Chú ơi, nãy giờ con nghe bạn Trọng Nghĩa ở đây chia sẻ về cái câu chuyện của chú và những việc làm của chú, nó rất là ý nghĩa luôn. Vậy chú cho con hỏi là mình làm công việc này được bao nhiêu năm rồi chú? Dạ bắt đầu năm 1993 tới bây giờ. Wow, hơn 20 năm. Hơn 20 năm làm công việc này. Và trong cái thời gian vừa qua đó chú, khi mà dịch bệnh bùng nổ ra như vậy á, thì tất cả mọi nơi đều khó khăn. Nhưng mà bệnh viện thì vẫn có nhiều bệnh nhân, và bệnh nhân thì ngày nào cũng cần phải được ăn. Dạ, vậy thì lúc đó những bệnh nhân trong đó phải như thế nào ạ? Dạ thì mình muốn hỗ trợ cái bữa đó thì mình đăng ký, rồi cái mình cho bao nhiêu suất, mình phát bao nhiêu suất thì mình báo cho họ. Hồi nãy á, con có thấy cái hình ảnh mà chú đi chôn các em bé đó. Là cái công việc này mình cũng làm từ trên 20 năm rồi hả chú? Là từ xưa tới giờ luôn hay sao chú? Dạ không à. Bắt đầu năm 2007 thì có cái tâm nguyện. Thì sáng xin ông hộ pháp thì cho con làm giống như những người mà ở cái tỉnh khác vậy đó. Tới 11 năm mà mình mới được cái nghĩa trang đó cô. Dạ, và khi làm cái công việc mà chôn cất các thai nhi như vậy á chú có gặp nhiều khó khăn không ạ? Nhiều cái khó lắm. Trước tiên là kinh phí à. Mình muốn lập cái nghĩa trang nào để cần kinh phí cho nhiều, cho lớn là mình mới lập nghĩa trang được. Ở miền Tây nó gọi là cái Kim Tỉnh đó. Thì chúng tôi lúc đầu chỉ xây vài ba cái, rồi cái tới đâu rồi chôn tới đó. Rồi chừng 2 năm sau rồi Mạnh Thường Quân họ mới biết, rồi họ mới tự động họ cho tiền. Rồi bây giờ cái nghĩa trang thì cũng tôm tắt dữ lắm rồi. Vậy chú ơi, vậy bây giờ hiện nay mình còn cái điều gì mình đang ấp ủ, mình đang ước mong là mình sẽ được thực hiện không chú? Dạ cái khó khăn chung bây giờ là kinh phí đó, chương trình. Thật sự thì bây giờ không dám xin ai nữa hết, tại vì ai cũng khổ như ai hết. Dạ chú ơi, con thấy chú con ngưỡng mộ quá, con ngưỡng mộ quá chú ơi. Này nhân tiện đây thì một phần nhỏ bé, còn tấm nhân nhỏ bé nhỏ xíu thôi, gửi đến 3 triệu cho đóng góp vào cái quỹ nha. Đây gửi cho em, hát rất tốt đó nha. Cảm ơn chú nha, trời con thương quá. Dạ cô Phật. Dạ. Con nghĩ là khi mà chú khấn hộ pháp và cho chú làm tới lúc nào mà sức tàn lực kiệt là chú sẽ ngưng, thì chắc chắn là chú sẽ còn sống lâu lắm. Tại vì chú đang làm một cái công việc quá là đẹp cho cuộc đời này. Và con xin gửi chú cũng như đóng góp cho quỹ của mình 5 triệu để cùng với chú góp cơm, góp gạo, cũng như là có cái chỗ là lo cho những thai nhi chú nha. Cho con cũng xin được đóng góp cho chú 5 triệu ạ. Nãy giờ mình nói chuyện về chú Chính nhưng mà hình như mình chưa nói về chàng trai này của chúng ta. Xin mời Trâm hãy chia sẻ về bạn Trọng Nghĩa với tiết mục vừa rồi nha. Nghĩa có một cái giọng hát rất là đẹp, vang vô cùng, cái này giọng gọi là giọng nhạc viện đó, giọng để hát những ca khúc opera thính phòng đó. Chỉ có một cái vấn đề là mình về phát âm này, những cái chữ tiêm này nọ kia thì là lỗi chính tả. Nhưng mà mấy cái đó thì đối với những người không hoạt động chuyên nghiệp thì không có sao hết trơn. Mình chỉ cần chú ý thôi, và hãy giữ vững cái phong độ này, tự tin hơn cho những vòng trong, để mình có thể biết đâu đó mình thắng được cuộc thi này, mình có thể có được một cái số tiền quyên góp vào quỹ cho chú Chính làm tiếp những công việc thiện nguyện thì sao, Nghĩa nha. Cảm ơn giám khảo của Hà Trâm cũng như là những cái lời nhắc nhở của Trâm vừa rồi á, Nghĩa lưu ý ha, để chúng ta có thể làm tốt hơn ở những cái phần thi sau. Chúng ta đã qua 4 câu chuyện, 4 phần thi của các bạn thí sinh, và bây giờ chúng ta sẽ đến với cái phần điểm số để xem coi trong 4 thí sinh vừa qua, thí sinh nào sẽ nhận được điểm số cao hơn từ mấy chấm điểm thông minh của chương trình. Xin mời các bạn thí sinh quay trở lại với sân khấu. Chúng ta hãy hướng mắt về màn hình để chờ đón điểm số của mình nha.
vậy là ở vòng 1 này thì Đức Danh là bạn thí sinh có điểm số cao nhất là 89 điểm. Danh ơi, con vui không nào? Dạ con rất là vui ạ. Và con còn có một cái quyền lợi nữa, một cái sự ưu tiên nữa là con được quyền chọn một trong 3 anh chị còn lại sẽ cùng con tham gia ở vòng sau là vòng hát song ca. Con muốn chọn anh chị nào? Dạ con chọn anh Nghĩa. Chọn anh Trọng Nghĩa ha. Dạ. Như vậy có nghĩa là Quốc Huy và Trà My các bạn sẽ là một đôi hát song ca ở vòng sau nha. Và thưa quý vị, vòng tiếp theo của chúng ta có tên là Chinh Phục. Ở vòng này thì các bạn sẽ thi song ca và sẽ chinh phục ban giám khảo của chúng ta. Bởi vì vòng này giám khảo bây giờ sẽ là đưa ra điểm số dựa trên chuyên môn của các bạn nha. Cho nên là có lẽ sẽ khó hơn một chút xíu so với cái máy chấm điểm thông minh ở vòng 1. Nhưng mà anh tin chắc rằng là các bạn với cái nghị lực của mình, các bạn sẽ chinh phục được các vị giám khảo ở đây. Bây giờ thì xin mời Danh với Nghĩa nè, hai bạn tiến lên phía trước ngay chiếc nút bấm của mình. Hai anh em để tay lên nút bấm, bấm một cái kịch, máy sẽ chạy ra dừng lại một cái bài hát ngẫu nhiên nào đó. Mời hai anh em bắt đầu. Về dưới mái nhà. Em biết bài này không Nghĩa? Dạ em cũng đã từng nghe qua. Từng nghe qua. Hình như cái bài này về đây da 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 da. Còn con sao Danh? Dạ con đã từng nghe qua rồi ạ. Cũng từng nghe qua luôn không? Dạ. Giờ hai anh em chuẩn bị vào trong nghe chung đi, đừng nghe qua nữa nghe. Dạ. Nghe chung với nhau rồi tập luyện nhau, sau đó mình ra mình thi nha. Dạ. Rồi hai anh em lùi xuống. Tiếp theo Quốc Huy và Trà My. Khoan chờ xíu đừng nóng vội. Giờ hai em thích hát dòng nhạc gì? Dạ hai em sẽ thấy cái màu sắc giống nhau thì sẽ hát bolero hoặc trữ tình. Hy vọng là ra bolero trữ tình nha. Bây giờ tự nhiên sực lên ra một cái bài rap Việt. Ra một cái bài nhạc rock này kia, tiếng sét nơi giường quang, người đàn bà quá đá này kia, có mấy cái bài mà của nhạc rock là chắc mệt với mình lắm á. Hy vọng là chương trình không có nỗi làm khó khăn mình đến như thế. Rồi hai bạn để tay lên nút bấm 1, 2, 3. Tình lúa duyên trăng hợp luôn. Trời ơi, bữa nay áo dài nữa, bên kia sơ mi trắng. Tình lúa duyên trăng còn gì xứng cho bằng nữa. Ráng làm sao hát cho hay, diễn cho mùi mẫn vô. Nói cho biết luôn, giám khảo đây không phải chỉ chấm về giọng hát không thôi, chấm luôn cả về cái phần trình diễn nữa. Kinh nghiệm, cặp nào mà hát mà đẩy đưa này kia, ánh mắt này liếc qua liếc lại trữ tình này nọ, anh Ba Ngọc Sơn anh mê lắm. Dạ thưa quý vị, và bây giờ hãy dành cho các bạn ấy ít phút để các bạn ấy tập luyện cùng với nhau. Sau đó sẽ quay trở lại sân khấu với chúng ta với phần thi chinh phục. Dạ thưa quý vị, các thí sinh của chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng và ngay bây giờ họ sẽ ra sân khấu để chinh phục các vị giám khảo bằng chính dòng hát của mình. Đầu tiên sẽ là cặp thí sinh Đức Danh cùng với Trọng Nghĩa trong ca khúc Về Dưới Mái Nhà. Mời mọi người cùng thưởng thức. Người ơi mau về đây, về bên bếp hồng, tay cầm tay cười lên chan chứa tươi làn môi, nhớ phút vui đêm nay. Về đây cho lòng say, tìm nhau mấy mùa hoa còn tươi, tìm khi nắng lên hay chiều rơi, ta nhắn nhau về đây. Nhà ai trong chiều nay lửa đêm đốt hồng, vai kề vai
người ơi, biết bao cho vừa tình thương của bếp hồng xoài. Chiều nay mưa còn rơi, chiều nay bếp hồng đang còn say, chiều nay vui sống trong tình yêu, nhớ phút vui không nguôi. Nào ai xa ngàn nơi, kia bao mái nhà đang chờ ai, kia bao bếp hồng đang còn tươi, thương nhớ lên đầy vơi. Ôi bếp hồng sưởi ấm, bếp hồng tươi, tiếng ca xa vời hát mừng lửa hồng tươi. Hỡi nỗi lòng chan chứa, hỡi người ơi, biết bao cho vừa tình thương của bếp hồng xoài. Chiều nay mưa còn rơi, chiều nay bếp hồng đang còn say, chiều nay vui sống trong tình yêu, nhớ phút vui không nguôi. Nào ai xa ngàn nơi, kia bao mái nhà đang chờ ai, kia bao bếp hồng đang còn tươi, thương nhớ lên đầy vơi. Nào ai xa ngàn khơi, kia bao mái nhà đang chờ ai, kia bao bếp hồng đang còn tươi, thương nhớ lên đầy vơi. Thưa quý vị, vừa rồi là phần trình diễn, phần dự thi của hai anh em Trọng Nghĩa và Đức Danh với ca khúc Về Dưới Mái Nhà. Xin mời ý kiến từ các vị giám khảo. Mời anh Ngọc Sơn. Hai giọng ca này kết hợp với nhau có vẻ rất là ăn ý nha. Tại vì hai người cũng là chung một tần số là giọng ca nam trung. Em Danh á thì giọng ca nam trung nhưng mà sáng, giọng ca sáng mà cái chất giọng đẹp tự nhiên. Ôi bếp hồng sưởi ấm, bếp hồng tươi, tiếng ca xa vời hát mừng lửa hồng tươi. Giọng Nghĩa thì giọng Nghĩa giọng trầm ấm, có chất trầm ấm và độ rung. Nó nghe như là một gọi là thanh niên nghiêm túc vậy đó, như là một cán bộ lúc nào cũng cảm thấy là rất là nghiêm túc trong mọi thứ, phải không? Nào ai xa ngàn nơi, kia bao mái nhà đang chờ ai, kia bao bếp hồng đang còn tươi, thương nhớ lên đầy vơi. Tôi chúc mừng bài hát Về Dưới Mái Nhà với hai giọng ca rất là đẹp, sẽ tỏa sáng trong đêm mai thành là một ngôi sao ca nhạc đó nha. Dạ, cảm ơn anh Ngọc Sơn ạ. Lý Gia Kỳ, em nhận xét thế nào về phần trình diễn vừa rồi của hai bạn ấy? Cái cách trình diễn của hai bạn rất là dễ thương, ngọt ngào, và Kỳ không biết sao nhưng mà hôm nay là mặc đồ cũng giống nhau. Bé Danh thì rất là tươi và rất là có cái chất gì đó mà chị nhìn thấy được là có lẽ chắc là phải theo nghệ thuật. Từ việc quá tuyệt vời. Còn Nghĩa thì đúng là giọng hát giống những cán bộ. Rất là dễ thương, ngọt ngào. Cảm ơn Lý Gia Kỳ. Còn Trâm ơi, với những gì mà Trâm đã chia sẻ góp ý với các bạn ở vòng trước á, thì em thấy vòng này các bạn đã tốt hơn chưa? Đây là cặp song ca Danh Nghĩa, và cặp song ca em rất là thích. Tại vì ban đầu khi mà Danh chọn Nghĩa để song ca thì cô hơi lo. Tại vì trường phái của Danh là trường phái trữ tình, còn trường phái của Nghĩa là trường phái thính phòng. Không biết hai trường phái này nó nhập vô nhau nó làm sao, mà rốt cuộc là rất là hay. Cái bài hát này hai bạn chia câu rất là khéo léo để tôn được cái quãng giọng của cả hai. Không có ai bị lép vế hơn cả, và cả hai đều nâng mình lên và nâng cái bài hát lên. Một phong cách cán bộ và một phong cách nghệ sĩ lại rất là ăn ý với nhau. Và Danh lại kiểu như là lo cho cái bài hát, lo quay anh đó, đi quay.
Hát câu cuối rồi, hát câu cuối. Nhắc bài không. Rất là chủ động nhắc bài để cho hai anh em cùng nhớ bài, cùng ao thật là đẹp cho cái bài hát này, và chúc mừng cặp song ca danh nghĩa. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo và chúc mừng cặp song ca danh nghĩa đã hoàn thành phần thi của mình và nhận được nhiều lời khen tặng từ các vị giám khảo nha. Áp lực cho cái cặp tiên đồng ngọc nữ còn lại. Hãy đến với cặp song ca của Trà My và Quốc Huy. ruộng đồng bao la, nghe xa xa mấy câu hát về vòng từ đầu thôn đưa về. Quê hương ta đất xưa vốn nghèo nhưng giàu tình thương nhau, biết yêu lúa màu xa cuộn đời cớ cầu, gái trai biết làm thơ tròn đời vì ban đầu. Đêm hôm qua gió lay lá cành chờ cảnh đẹp trắng cánh, theo dư âm tiếng ru quyến tròn chừng môi và môi xiết lành. Thương cho nhau nắng mưa cây cày ngói ruộng đồng nông sâu, sớm hôm cưới chồng nào quãng đời say dầu, vững tin có ngày mình được nhìn lúa thơm vào. Ai thiếu tình quê lòng hằng mơ ước cùng trắng gió hiền, đây chính là nơi người tìm trắng đen gió đưa êm đềm. thấy lời một lá thư duyên câu hò lại thấy vui thêm, nhộng nhân lại thấy say thêm dân vui đón mùa về trao hương nguyên. Em ơi sớm hôm có nàng giờ được mùa nó ấm. Anh ơi nắng mưa có tràn cây ruộng mình mới thơm vàng. Quê hương ơi chúng ta sẽ làm tròn cuộc đời tươi sáng, ghém đôi mái nghèo lao đậm tình thôn làng, để năm tới một mùa được ngàn bát cơm vàng. Ai thiếu tình quê lòng hằng mơ ước cùng trắng gió hiền, Đây chính là nơi người tìm trắng lên gió đưa êm đềm. thấy lời một lá thư duyên câu hò lại anh vui thêm, Nhộng nhân lại thấy say thêm dân vui đón mùa về trao hương nguyên. Em ơi sớm hôm có nàng giờ được mùa nó ấm. Anh ơi nắng mưa có tràn cây ruộng mình mới thơm vàng. Quê hương ơi chúng ta sẽ làm tròn cuộc đời tươi sáng, ghép đôi mái chân nghèo đậm tình thôn làng, để năm tới được một mùa ngàn bát cơm vàng. để năm tới được một mùa được mùa ngàn bát cơm vàng. Không sao hết em,
Không sao hết, yên tâm. Mới vô rap với nhau tập có vài phút mà, cho nên là lọt chọt chút xíu. Phần cuối không sao. Nhưng mà nói chung với cái nhìn của anh ngồi bên dưới nha, hai bạn này diễn mùi mẫn, hợp ý với nhau luôn. Không biết ý kiến các vị giám khảo thế nào? Bị gì ban đầu anh Nghĩa có nói là anh Ban Ngọc Sơn thích cặp song ca là phải diễn mùi, bởi vậy ra tình space bình luôn đó. Diễn quá trời diễn luôn mà. My á dễ thương lắm, trên sân khấu diễn e thẹn như nè, thấy cưng lắm kìa. Xong rồi Huy cũng vậy, Huy đôi lúc cũng e thẹn. Cặp này là cặp song ca e thẹn. Mà hai bạn diễn rất là dễ thương, mà hai cái giọng này ngọt ngào lắm. Qua vòng này là ai cũng tự tin hết rồi. My hát cũng tự tin hơn và Huy cũng vậy. Nhưng mà có cái mà ao đó mình hơi lọt chọt tí xíu. Mà nói chung là Trâm bất ngờ vì hai giọng hát của cái vòng này. Vòng đầu thì mình không có nghe rõ, nhưng vòng này thì cả hai bạn đều rất là ngọt ngào. Hai bạn đều có cái chất trữ tình ở trong đó. Hai bạn hôm nay hát dễ thương. Qua cái vòng này hình như là niềm tự tin, phấn khởi nó tăng lên nữa hay sao á. Giọng của My đẹp, giọng có âm sắc tốt ha, nhưng mà cái cột hơi chưa được vững. Huy cũng vậy, còn rung nhưng có chất giọng tốt đó. Hai bạn kết hợp cái tiết mục này, mọi người nhìn vào sẽ thấy rất là dễ thương, rất là dễ chịu. Chúc mừng hai bạn nhé. Dạ, cảm ơn anh Sơn. Và chúc mừng hai em đã với một cái phần trình diễn thành công như thế. Còn bây giờ thì xin mời hai bạn Trọng Nghĩa và Đức Danh quay trở lại sân khấu nào. Một bên là hai anh em áo trắng hát về dưới mái nhà dễ thương quá, như một gia đình. Bên kia cặp mùi mẫn hết sức, giống như là cái mới yêu nhau. Khó cho ban giám khảo đây. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ dành thời gian cho ban giám khảo. Họ sẽ đưa ra những điểm số của mình dành cho các bạn ấy. Sẽ có hai bạn nào mà điểm số cao hơn sẽ đi tiếp vào vòng trong của chương trình, và hai bạn nào điểm số thấp hơn một tí chúng ta sẽ phải tạm dừng lại tại đây nha. Cảm ơn các vị giám khảo. Và bây giờ sẽ là điểm số từ ban giám khảo. Xin mời bạn điểm. Số điểm của giám khảo Ngọc Sơn. Xin mời điểm số từ giám khảo Võ Hạ Trâm. Cảm ơn giám khảo Võ Hạ Trâm. Vậy thì bây giờ áp lực đè lên đôi vai yếu đuối của giám khảo khách mời của chúng ta đây, Lý Nhã Kỳ. Em đang cần một bờ vai. Em đang cần một bờ vai. Dạ. Em có thể dựa vào anh Sơn nếu muốn. Và thưa quý vị, điểm số từ giám khảo Lý Nhã Kỳ là và với hai bạn Trà My và Quốc Huy thì mình có điểm số thấp hơn một chút xíu so với Danh và Nghĩa ở đây, cho nên chúng ta sẽ phải tạm chia tay với chương trình nha. Nhưng mà anh vẫn sẽ có những cái phần quà dành tặng cho các bạn để các bạn có thể chia sẻ lại với những gia đình mà các bạn đến đây để hát thay cho ước mơ của họ. Xin mời giám khảo Võ Hạ Trâm sẽ trao hai bản tiền thưởng này cho hai bạn Trà My và Quốc Huy. Và mỗi bạn sẽ nhận được số tiền thưởng từ chương trình là 8 triệu đồng. Cảm ơn các bạn rất là nhiều đã đến với Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay. Cảm ơn giám khảo Võ Hạ Trâm. Và thưa quý vị, còn bây giờ là Trọng Nghĩa với lại Đức Danh. Hai anh em sẽ cùng phải đối mặt với nhau ở vòng thi cuối cùng, vòng thi mang tên Tỏa Sáng. Thưa quý vị khán giả, chúng ta đang đến với vòng cuối cùng mang tên Tỏa Sáng. Như chúng ta cũng biết rằng là hai anh em Đức Danh với lại Trọng Nghĩa ở cái vòng thi trước, hai anh em mỗi người là một màu sắc và hoàn toàn ngang tài ngang sức với nhau. Vậy thì chắc chắn ở vòng thi này sẽ là một cái điều vô cùng thú vị khi các bạn ấy được quyền chọn cho mình những bài hát sở trường của các mình. Và ở đây chúng ta sẽ không còn những dòng chữ chạy phía trước để các bạn có thể nhìn vào mà hát nữa. Các bạn sẽ phải trình diễn như một người nghệ sĩ. Các bạn ấy phải thuộc lời, các bạn phải nhập tâm vào bài hát, phải truyền cảm, phải diễn tả được tâm hồn của bài hát để có thể truyền đạt được những điều đó đến các vị giám khảo đây. Vậy thì hy vọng rằng cả hai bạn, Đức Danh và Trọng Nghĩa, đều có thể làm thật tốt phần thi của mình. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thi đầu tiên. Không biết rằng giám khảo đang muốn nghe phần dự thi của bạn nào trước ạ? Em
sẽ nghe đích danh trước. Biết rằng mọi người đang rất là nôn nao để chờ đợi, bởi vì đây là thí sinh nhỏ tuổi nhất trong chương trình. Nhưng làm anh đi trước đó, làm anh phải làm gương cho em chứ. Anh Trọng Nghĩa ơi, ra đây đi anh. Dạ, chào. Cố gắng hát thật tốt em nha. Chúc em may mắn và thành công. Mời mọi người cùng thưởng thức. Dù cho mưa tôi sẽ đưa em đến cuối cuộc đời. Dù cho mây hay cho bão tố có kéo qua đây, dù có gió lạnh đầy, có tuyết buồn lầy, có lá buồn gầy. Dù sao đi nữa tôi vẫn yêu em. Tựa vai nhau cho nhau yên vui ấm áp cuộc đời, tìm môi nhau cho nhau gian nát tim đau. Vừa đôi tay ước muốn tù đầy tóc rối bạc màu, vết dấu tình sâu. Nhìn em giây phút muốn nói yêu em. Xin cho tôi như cơn ngủ, dù em đưa em một lần, dù em vào mộng đưa em vào đời một thời yêu đương. Cho tôi xin em như gói màu, cho tôi ôm em vào lòng. Xin cho một lần, cho đêm ban nồng yêu thương vợ chồng. Rồi mai đây ai đưa em đến cuối cuộc đời. Dù cho em đang tâm sẽ nát tim đau. Dù có ước ngàn lời, có trách một đời cũng đã muộn rồi. Tình ơi, dù sao đi nữa xin vẫn yêu em. Tình ơi, dù sao đi nữa xin vẫn yêu em. Mém rớt luôn á, mém hát rớt tại chị. Chống em rồi đó. Con xin ơn trên cho con được thấy cha trở về. Dù trong giấc mộng nhưng lòng con vẫn thơ mong.
được nhìn cha yêu cười tươi như hôm nào. Dạy con học chữ hiếu, khuyên con phải biết nhường nhau. Cha ơi nhớ về cha mà nước mắt tuôn trào. Gian khổ năm nào cha không màng sương gió ngày đêm. Trọn đời không quên tình cha yêu dấu. Những tháng ngày vui có giữ được lâu. Thân xác còn đâu bây giờ dưới lòng mộ sâu. Con xin ơn trên cho con được thấy cha trở về. Dù trong giấc mộng nhưng lòng con vẫn thơ mong. Từng giọt lệ rơi trên những lời con đang viết. Trọn đời con tha thiết tôn thờ bóng hình của cha. Sương gió ngày đêm. Trọn đời không quên tình cha yêu dấu. Những tháng ngày vui có giữ được lâu. Thân xác còn đâu bây giờ dưới lòng mộ sâu. Con xin ơn trên cho con được thấy cha trở về. Dù trong giấc mộng nhưng lòng con vẫn thơ mong. Từng giọt lệ rơi trên những lời con đang viết. Trọn đời con tha thiết tôn thờ bóng hình của cha. Được nhìn cha yêu cười tươi như hôm nào. Dạy con học chữ hiếu, khuyên con phải biết nhường nhịn nhau. Vừa rồi là tiếng hát của bé Đức Danh. Và bây giờ thì chúng ta sẽ gặp lại Trọng Nghĩa nha. Nghĩa ơi, mời em ra đây nào. Em nhận cái anh Sơn rất là xúc động. Lần đầu tiên khi mà Nghĩa hát lên á, mình nghĩ chà, cậu bé kia cũng khó nha. Tại vì giọng hát này hay quá, đúng không? Đến khi Danh ra hát thì thực sự chú rất là xúc động. Âm sắc rất là mạnh, rất là có lợi thế và có độ ấm. Thứ hai là bolero là loại âm nhạc thực sự là âm nhạc ngũ cung, đơn giản nhưng rất khó mà hát, tại vì đòi hỏi cái cột hơi phải luyến lấy, giữ cái làn hơi. Trời ơi, chú xúc động quá. Còn hát tốt lắm. Đây là chú lần đầu tiên chú nghe hát lại, cover lại cái bài Tình Phụ Tử. Một lần đầu tiên chú nghe một ca sĩ nghiệp dư, chú nói là nghiệp dư, mà hát tốt như vậy, không thua kém gì chuyên nghiệp. Còn hát bài Tình Phụ Tử rất là đạt. Dạ, cảm ơn những lời nhận xét của giám khảo Ngọc Sơn. Còn với Lý Nha Kỳ thì anh nhận thấy khi mà bạn Trọng Nghĩa vừa hát xong là Kỳ rất là phấn khích. Dạ đúng rồi. Nghĩa, chị hỏi này, hiện tại là em đang làm công tác gì? Dạ thì em là nhân viên văn phòng của công ty du lịch đó. Trong cái thời gian này thì em đã nghỉ dịch cũng khoảng 5-6 tháng rồi. Thì chắc giảm biên chế cho nên em phải sắp tới em cũng sẽ tìm một cái công việc mới mà em làm.
Bây giờ chị có hai cái đề xuất nè. Dạ. Đề xuất thứ nhất là em về công ty chị làm. Đề xuất thứ hai là hồi nãy chị đứng lên là không phải chị thả thính cho em, mà là chị đứng lên để chị có ý đồ. Chị có cô em họ, chị muốn làm mai cho em, là em coi như là đi vô trong chương trình mà đi một em về em lời hai rồi đó. Ủa từ khoan, để hỏi người ta có người yêu chưa, lỡ người ta có người yêu rồi. Lỡ người ta có người yêu rồi. Kỳ em hơi kỳ nha Kỳ. Trời ơi, em tự nhiên bây giờ hỏi ra, dạ thưa chị em 1 vợ 3 con rồi. Chắc té xỉu. Chết luôn. Trời chết rồi. Có phải Sao giờ em? sai không? Em thấy thế nào về cái lời đề nghị của chị Lý Nhã Kỳ? Dạ em cũng chân thành cảm ơn chị. Dạ cảm ơn tấm lòng mà chị dành cho em. Thật ra em cũng rất là may mắn khi mà được chị ngỏ lời như vậy. Nhưng dạ không ạ. Tức là bản thân em thì cuộc sống của em và em cũng lo lắng rất là nhiều thứ. Hiện tại bây giờ thì chưa, nhưng mà muốn cái mối tình nó nghiêm túc và nó về lâu về dài nó có một cái sự tiến triển, nó phát triển gì đó. Vậy là chưa có người yêu phải không em? Vậy là cuối cùng là chưa thôi. Chúc mừng chị, chúc mừng em chị. Em biết hồi nãy chị sợ lắm em, tại vì khi hồi nãy chị đi chị đã mất cái cục thị mị, xong vậy chị mà rớt luôn cái cục quê. Trời ơi, chẳng biết chị làm sao luôn á. Lụm lại. Xin cảm ơn chị. Mình nha, em gái chị xinh lắm. Em họ chị thôi. Kỳ ơi, chương trình mình không phải chương trình mai mối em ơi. Lộ. Anh biết là em đang có một cái gợi ý rất là hấp dẫn dành cho bạn ấy ha. Nhưng mà bây giờ cho anh biết cái cảm nghĩ của em, không phải chỉ riêng bạn này, còn cậu bé dễ thương của chúng ta nữa với cái phần trình diễn vừa rồi. Ok, Danh thực sự rằng là em chiếm được tình cảm của tất cả giám khảo đây. Thật ra thì chị hơi bất ngờ bởi vì một cậu bé mới có 14 tuổi mà hát dòng nhạc bolero nó da diết, nó khiến cho có thể là nhìn thấy được cái tâm hồn của em á. Tâm hồn của em nó đang lớn hơn cả tụi em, từ cái gương mặt cho đến cái sự tình cảm em dành cho gia đình, cái nỗi lo của em, chị nhìn thấy được điều đó. Và bolero thực sự không phải dễ hát. Không phải dễ hát đến nỗi chị nhảy mà còn không ra được luôn á, em hiểu không? Nỗi chi nói tới hát. Sao tao khoan, anh bị hoang mang quá. Anh nghĩ hơi ca này khó. Cái so sánh này nó sao ta? Bolero khó hát lắm em, ngay cả chị nhảy còn nhảy không được. Ủa là sao? Ý đây là nhảy múa minh họa để có đôi với anh Ngọc Sơn mà em còn múa không ra thì làm sao mà nghĩ tới cái chuyện hát. Ý em nói rằng là đỉnh cao. Đỉnh cao. Cao. Cảm ơn em. Cảm ơn em, dù cái lời nhận xét của em hơi mông lung khó hiểu, nhưng cuối cùng chốt lại là một từ: đỉnh. Đỉnh cao. Còn giám khảo Võ Hạ Trâm, sau một cái cơn choáng váng vừa rồi do Lý Nhã Kỳ mang lại, thì giờ em đủ bình tĩnh để em nhận xét chưa Trâm? Em cảm thấy khó thở quá. Em cảm thấy Kỳ làm em khó thở. Nếu như nước mắt đã làm trôi đi ký ức và trí nhớ của Kỳ thì chính Kỳ đã làm cho em trôi đi những gì em muốn nói. Em phải lụm nó lại để em biết nói gì. Về rồi. Rồi bây giờ mình sẽ nhận xét nha. Về bạn Nghĩa đó thì chọn một bài hợp với giọng coi như là nhấn nút mà hát thôi, rất tự tin, mà được cái là có sự cổ vũ của chị. Nếu mà làm mai em của chị cho Nghĩa thì chị là thành chị dâu, gọi là chị vợ vậy chị thôi. vợ rồi. Trời ơi. Với sự ủng hộ của chị vợ, Nghĩa tự tin hơn rất nhiều. Nói chung cái bài của Nghĩa rất là hay, rất là tròn trịa và rất là tình cảm. Còn đối với Danh á, đây là một bài hát rất là khó, cái hơi nó phải đầy kinh khủng khiếp mà nó còn lên xuống nữa. Và để con có thể nhảy quãng chính xác như vậy á, cô nghĩ là con đã luyện tập rất là nhiều và cô rất là thích bài hát này. Chúc mừng Danh và chúc mừng Nghĩa. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo. Và bây giờ sẽ là phần giám khảo cho điểm. Nhưng mà thưa quý vị, ở vòng thi này thì điểm số của các vị giám khảo chỉ quyết định 60% thôi. 40% còn lại cũng sẽ đến từ chiếc máy chấm điểm thông minh của chúng tôi. Thời gian dành cho các vị giám khảo bắt đầu. Các vị giám khảo đã có được điểm số của mình. Số điểm mà giám khảo Võ Hạ Trâm dành cho Đức Danh là 20 điểm. Và giám khảo Võ Hạ Trâm dành cho Trọng Nghĩa số điểm là 19 điểm. Xê xích nhau chỉ có 1 điểm mà thôi. Tiếp theo xin mời giám khảo Ngọc Sơn.
Điểm dành cho Đức Danh là 20 điểm nữa là 40 điểm. Điểm dành cho Trọng Nghĩa 19 điểm. Tổng số điểm là 38. Và bây giờ với giám khảo Lý Nhã Kỳ, liệu rằng có sự ưu ái nào cho người sắp là người nhà của mình hay không? Trước tiên là điểm cho Đức Danh 19 điểm. Tổng số điểm của Danh là 59. Và điểm dành cho Trọng Nghĩa, số điểm là 1. Điểm số cao nhất, điểm trọn vẹn dành cho em. Cảm ơn các vị giám khảo. Như vậy là hiện nay Đức Danh đang có 59 điểm và Trọng Nghĩa là 58 điểm. Vẫn là xê xích nhau chỉ có 1 điểm. Và điểm số từ chiếc máy thông minh này dành cho hai bạn ấy là bao nhiêu? Chúng ta cùng chờ xem. Wow, 99 điểm. Tức là hai thí sinh của chúng ta nhận được điểm số từ chiếc máy chấm điểm thông minh và tổng điểm dành cho hai thí sinh là 99. Bằng điểm nhau, thưa quý vị, xin chúc mừng cả hai thí sinh Đức Danh và Trọng Nghĩa. Thưa quý vị, điều này tôi thấy nó hoàn toàn xứng đáng với hai giọng hát này, với hai câu chuyện mà các bạn mang đến. Cảm ơn các bạn rất là nhiều đã chia sẻ những câu chuyện của các bạn, cũng như là đã mang giọng hát của mình đến đây, cất cao tiếng hát, lấn át khó khăn. Đó cũng chính là tiêu chí của chương trình chúng ta. Và bây giờ sẽ là phần thưởng dành cho hai thí sinh Trọng Nghĩa và Đức Danh. Xin được mời giám khảo Ngọc Sơn và giám khảo Lý Nhã Kỳ sẽ lên sân khấu trao 2 bảng điểm tiền thưởng cho hai thí sinh của chúng ta. Và thưa quý vị, mỗi thí sinh của chúng ta sẽ nhận được số tiền thưởng là 17 triệu đồng. Và tất cả những số tiền thưởng này sẽ được gửi đến cho các gia đình đang có mặt trong ngày hôm nay để chia sẻ phần nào khó khăn. Trâm ơi, hình như em cũng đang giơ 2 phong bì lên muốn... Dạ đúng rồi, chờ em giơ lên để báo cho anh biết là em cũng có phần quà của em dành cho hai bạn cho nó đều. Đó, đây là phần quà của Danh. Cô gửi cho gia đình con 3 triệu. Đã có quà nhỏ nhỏ mùa dịch, còn cái này là hồi nãy mình gửi cho chú Chính. Cảm ơn các vị giám khảo rất là nhiều. Cảm ơn tất cả các gia đình đã có mặt tại Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay. Và chúc cho tất cả mọi người sẽ có thật nhiều sức khỏe, niềm tin, nghị lực để chúng ta có thể vượt qua những giai đoạn khó khăn này trong cuộc sống nha. Và cảm ơn các vị giám khảo, đặc biệt là với Lý Nhã Kỳ là một vị khách mời rất là dễ thương trong ngày hôm nay. Và thưa quý vị, đến đây thì chương trình Hát Mãi Ước Mơ cũng xin được phép kết thúc. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty cổ phần Điền Quân Group thực hiện, phát sóng hàng tuần vào lúc 20 giờ 25 phút thứ 6 trên kênh HTV7. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau. Giấc mơ xanh trong đêm mộng lạnh vẫn hay về qua, hát lên tiếng hát yêu thương cho đôi chân bình yên cất bước, hát lên hát mãi ước mơ trong ta từng giờ cháy lên niềm tin, hát lên câu chuyện tình người.